Mady Burciaga et Benjamin Samat ont accueilli leur premier enfant. À peine 6 mois après la naissance d'Andrea, les internautes se demandent si le couple pense déjà au deuxième enfant. Mady Burciaga, elle s'exprime sur les difficultés de son fils. Si Mady Burciaga a eu une grossesse et un accouchement de rêve, on ne peut pas en dire autant des premiers mois de son fils. Souffrant de reflux, le petit garçon a vécu des moments très difficiles depuis sa naissance. Et bien évidemment, ses parents aussi. Mady Burciaga, bientôt un deuxième enfant? Elle répond. Lors d'une session de questions-réponses, Mady Burciaga s'est laissée aller à quelques confidences. Parmi les nombreuses questions posées par ses abonnés, l'un d'eux lui demande « Est-ce que vous pensez avoir un deuxième enfant ?» Et l'influenceuse taclée à cause de sa soirée de Saint-Valentin de répondre tout d'abord « Oui, mais j'aimerais laisser 2 ans minimum avant de penser au deuxième. » Puis, la jeune femme accusée d'abuser de Photoshop prend la parole face caméra. Enceinte aussi vite après Andrea, je veux vraiment laisser un temps entre les deux. Parce que j'aimerais un autre enfant comme je vous l'ai dit, mais je veux vraiment laisser. Pas un grand espace non plus parce que je n'ai pas envie qu'il y ait une grosse différence d'âge. Mais si possible, je pense déjà pas avant 2 ans. J'ai vraiment envie de profiter d'Andrea à fond. Des premiers moments, de donner vraiment toute mon attention pour lui. Et ensuite quand il commencera d'être un peu autonome, et justement à se débrouiller un peu, je me dis pourquoi pas enchaîner le deuxième. J'aimerais bien, mais pas de suite. Je veux profiter de mon fils. Puis de revenir sur les difficultés du petit Andrea. Là, ça commence à aller mieux avec Andrea, du coup, on commence un peu plus, entre guillemets. C'est un kiff depuis le début mais avoir passé les étapes les plus compliquées où il avait ses cris, ses problèmes de rejet et tout, c'était dur parce qu'au final, on était tout le temps mal. On le voyait mal, on ne savait pas quoi faire. On ne pouvait rien faire. On a eu de la chance au final d'avoir trouvé le bon traitement. Mais voilà, là, on a vraiment envie de kiffer. Các bạn là chuột bây giờ thành tinh hết rồi mọi người ạ. Mọi người biết không, cái bẫy chuột đấy, cái bẫy chuột nhà em để như này này, cái bẫy chuột như này em có nghĩa là ví dụ mình động nhẹ vào một tí thôi là nó đã kẹp vào tay rồi, nhưng không hiểu sao em để miếng xúc xích ở trong mà con chuột nó ăn miếng xúc xích mà nó không bị kẹp được thì em phải gọi là chuột đấy thành tinh mất rồi. Thật sự. Em ơi, ghi lên là chị không lên em ạ. 50 đến 60 cân vừa, lên mã 51 cho em. Lên trên mã 51. Nào thích cái mẻ này thì nhấp vào nút mua luôn giúp Mai đi dưới 60 kg cho Mai em. Xã Đồng Vân chuẩn bị kỷ niệm 200 ngày tiến sĩ Nguyễn Ý Đỗ nhất bản Đình Nguyên năm Minh Hạo thứ 3. Năm đó, Vô Minh Mạng tổ chức kỳ thi hội và đình đầu tiên với Triều Tiên. Lấy đỗ 7 tiến sĩ, trong đó có tiến sĩ Nguyễn Ý, người làng Vân La, Hồng Vân, Thường Tín, được khắc tên đầu tiên trên bia đá Văn Miếu Huế. Doanh nhân Nguyễn Ý sinh năm 1796, năm mất không rõ, là một nhân vật tiêu biểu cho truyền thống hiếu học và khoa bảng Thường Tín. Ông sinh ra tại thôn
thị, xã Vân La, huyện Thanh Trì, phủ Thường Tín. Xuất Sơn Nam Thượng, nay là thôn Vân La, xã Đồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội. Năm Minh Hạng thứ 2, ông đỗ cử nhân trong kỳ thi Hương tháng 3 năm 1822. Ông trực tiếp đỗ khoa thi tại Hà Nội. Và năm Minh Mạng thứ 3 năm tháng 4 năm 1822, ông đỗ Triều Khoan Đình do nhà vua trực tiếp ra vấn đề chấm tại thi điểm hiện Tần Cần, chính độc ban hệ nhị giáo tiến sĩ xuất thân. Theo các gia sư, kỳ thi